Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Architect 1904. Thì hôm nay mình làm một cái clip để giới thiệu với các bạn về một con AI trí tuệ nhân tạo hoạt động trực tiếp ở trong Revit. Con AI này nó có một cái chức năng chắc chắn các bạn sẽ rất là thích, đặc biệt là các bạn hay phải vẽ lại các cái công trình từ các cái dữ liệu đầu vào như là AutoCAD, PDF hay là file hình ảnh, ví dụ như thế này. Thì với con AI này các bạn có thể là thay vì các bạn phải vẽ thủ công từng bức tường, từng cái cửa, thì các bạn có thể dùng AI để phân tích và tự nhận diện, tự tạo ra các cái loại tường cho các bạn, tự đặt tên luôn và hoàn thành cái mô hình cho các bạn theo mong muốn của các bạn. Thì đó là cái nội dung ở trong clip giới thiệu lần này đến với các bạn nha. Và cái clip này nó sẽ gồm có hai phần. Phần thứ nhất đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng con AI này một cách chi tiết nhất có thể, và phần thứ hai đó là hướng dẫn cách các bạn tiếp cận để có thể là cài đặt và sử dụng con AI này ở trong Revit như thế nào. Thì đó là nội dung chính ở trong cái clip lần này. Các bạn nếu như thấy nội dung của mình chia sẻ nó hay và có ích cho công việc của bạn thì các bạn hãy subscribe, like, share nội dung của mình đến với lại cộng đồng bạn bè đồng nghiệp của các bạn. Đồng thời các bạn hãy comment ở bên dưới clip để cho tăng thêm sự tương tác của cái clip của mình nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào công việc. Thì để sửa soạn, minh họa và hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng con AI này, mình đã import sẵn vào bên trong file Revit 4 dạng dữ liệu mà chúng ta hay gặp nhất. Thứ nhất, đây là một cái image, một cái hình ảnh mặt bằng mình lấy ở trên mạng xuống. Cái thứ hai, đây là một cái file AutoCAD đưa vào, được import vào. Cái thứ ba, đây là một cái dạng file PDF đây nha, file PDF. File PDF này thì nó là mặt bằng một cái nhà. Và dạng thứ tư, nó cũng là một file PDF mặt bằng nhà, nhưng mà cái độ chi tiết của file PDF này nó cao hơn, tức là nó có nhiều chi tiết diễn họa này kia vào đây hơn. Thì đó là lần lượt là 4 cái mẫu thử mình đưa vào để minh họa với các bạn. Và tất nhiên kết quả của nó thì mình đã làm trước ở đây rồi. Đây là cái mô hình mà mình đã làm trước kết quả ở đây, và đây là kết quả thu lượm được. Thì cách sử dụng thì sẽ như sau. Đầu tiên thì các bạn import cái mặt bằng vào rồi thì các bạn sẽ phải kiểm tra xem là cái mặt bằng hay là cái hình ảnh này nó đúng kích thước hay chưa. Ví dụ như bây giờ mình làm từ cái mặt bằng này trước, từ cái mặt bằng này thì mình sẽ phải kiểm tra thử, đó là bằng cách là mình sẽ dùng cái thước này để mình đo. Mình đo xem thì đối với một kích thước cụ thể mình đo từ đây đến đây nó là bao nhiêu. Ví dụ như từ đây đến đây nó là khoảng 4.001 thì nó chưa đúng yêu cầu của mình. Vì cái khoảng này nó là 4.000 thì bây giờ cái cách mình sẽ scale như sau. Nếu như các bạn chưa biết scale thì các bạn có thể là làm theo cái thao tác của mình. Các bạn muốn scale một cái đối tượng như là một cái hình hay là một cái file PDF vào trong Revit, scale về đúng tỷ lệ thì các bạn sẽ chọn nó. Sau đó các bạn sẽ chọn vào công cụ scale, phím tắt của nó RE trên này. Sau đó thì ở đây mình biết là cái đoạn này từ điểm này đến điểm này là 4.000 thì mình sẽ click chuột điểm đầu tiên ở gần đây. Tất nhiên nó không chính xác 100% đâu, nhưng mà sẽ giúp cho các bạn chính xác khá là nhiều đó. Sau đó mình sẽ điểm gốc kế tiếp ở đây thì mình sẽ chọn vào đây. Như vậy thì cái đoạn này hiện nay đang là 4.120, mình đưa cái con chuột về và mình lướt về đến khi mà nó được 4.000 thì mình bấm chuột trái một cái để xác nhận. Như vậy thì cái hình này nó đã scale về đúng khoảng là 4.000. Bây giờ mình móc cái thước của mình đo lại từ đây đến đây thì nó tương đương với khoảng gần 4.000, 3993,9 này là hợp lý nhá. Tương tự như vậy đối với cái file này, ví dụ như cái file PDF này, cái khoảng cách từ đây đến sang đây là 8 phút thì nó đổi ra nó đâu đó khoảng tầm là 2.400 mm. Thì cách làm cũng tương tự, mình sẽ chọn cái hình này và mình bấm cái lệnh là scale xong rồi mình sẽ bấm điểm đầu tiên, thả tay ra, bấm vào điểm kế tiếp, thả tay ra. Nó được 1560 đúng không? Nó được bao nhiêu không cần biết, mình chỉ cần là lướt cái con chuột này ra đến khoảng 2.400. Ở đây mình sẽ lướt tới chỗ 2.300 này, rồi đến đây là 2.400 nhé. Rồi mình bấm chuột trái một cái thì như vậy thì cái file PDF này sẽ được scale lên cho nó đúng. Đối với cái file AutoCAD thì mình không cần phải làm nữa, tại vì AutoCAD thì mình đã chiết xuất nó ra ở đơn vị mm và nó đã là đơn vị là mm rồi. Ví dụ như mình dùng cái thước mình đo từ đây sang đây nó là đúng là 200 rồi, đó là cái tường của mình là đúng là 200 rồi thì mình sẽ không cần phải làm thêm nữa.
Đối với file hình thì chúng ta cũng làm tương tự. Một cái file hình mà chúng ta lấy từ trên internet xuống như thế này thì thông thường mình, nếu như các bạn có cái thước tỷ lệ xích thì nó quá tốt, còn không có thì chúng ta có thể là scale theo cái kích thước của một cái cửa đi hay là một cái bộ phận nào đó các bạn đã biết. Ví dụ như bây giờ thông thường cái mặt bếp này nó rộng khoảng 600 thì các bạn có thể là chọn cái hình này, các bạn chọn scale nhé. Scale chúng ta sẽ chọn một điểm ở đây, chúng ta sẽ chọn một điểm ở đây. Ví dụ như là hiện nay là mình đến đây nó đang là 4300 đúng không, sau đó thì mình sẽ lướt xuống đến khi nào nó còn được khoảng 600. Rồi như vậy thì cái hình này nó có thể là scale về được đúng cái tỷ lệ mình mong muốn. Các bạn có thể đo kiểm chứng lại xem thử là cái mô hình của bạn nó có đúng hay không. Ví dụ như cái cửa này ở đâu đó khoảng tầm 900 1000 là nó hợp lý. Và các bạn có thể đo kiểm chứng một số thứ khác nữa. Thì đó là cái thao tác đầu tiên khi các bạn import cái file PDF và cái file JPEG vào, thì chúng ta phải chỉnh làm sao cho nó phù hợp với lại cái kích thước chúng ta định vẽ. Sau đó thì chúng ta sẽ bước qua cái bước thứ hai, đó là sử dụng cái AI mà mình giới thiệu với các bạn để có thể là làm nên cái mặt bằng. Ví dụ như trong trường hợp của cái file PDF này, mình sẽ chọn file PDF này và AI này mình cài xong vào thì AI này nó có tên là WiseBeam, cái tên của nó nằm ở đây nhé, WiseBeam. Phiên bản hiện tại của nó là 1.3.0. Các bạn chỉ cần đơn giản lắm, các bạn chỉ cần chọn cái file PDF, sau đó thì các bạn sẽ bấm vào cái phần Detect Walls ở đây. Chúng ta sẽ thiết lập cái tường trước. Thì trong thiết lập các bạn thiết lập cái tường ấy, thì chúng ta sẽ có những cái thông số như sau, và mình sẽ hướng dẫn chi tiết, thật là chi tiết cho các bạn để các bạn xem xong rồi các bạn sử dụng được luôn nha. Để có thể nó hơi dài dòng một chút thì các bạn cũng thông cảm nha. Rồi bây giờ trong cái bảng thông số như thế này thì thứ nhất là về chiều cao của bức tường thì nó sẽ có cái câu chuyện ở đây là có hai cái cách để các bạn thể khống chế chiều cao của bức tường. Cách thứ nhất là sẽ làm cái tường đi từ level này sang level kia. Ví dụ chúng ta đang vẽ ở level 1 thì chúng ta sẽ thiết lập nó lên đến level 2. Cách thứ hai đó là các bạn có thể là khống chế chiều cao tường thông qua chiều cao trần, hay còn gọi là chúng ta không quan tâm đến việc cái tường nó đi theo level nào nha. Chúng ta chỉ cần quan tâm là cái tường nó cao 2,5 mét, là 2500 đấy, thì nó sẽ nằm như thế này. Thì đây là cái cách khai báo. Ở đây thì mình ưa thích cái khai báo là upper floor hơn, tức là đi từ tầng 1 lên đến tầng 2, L1 lên đến L2 là ok. Đối với lại cái chỉ số chiều cao của bức tường, ta còn một chỉ số nữa là default top offset, tức là các bạn muốn cái đỉnh tường lên tới level này nó dừng hay là nó đi lên trên hay đi xuống dưới thì các bạn sẽ chỉnh cái chỉ số top offset của bức tường ở cái chỗ này. Thì đây là cái mà thông số về chiều cao tường. Rồi cái ở bên dưới này thì nếu như không nói thì nhiều bạn cũng sẽ khá là mất thời gian để tìm hiểu, cho nên mình nói để các bạn tiết kiệm thời gian luôn. Đó là cái loại tường như thế nào. Bây giờ cái ở trong cái file này, cái file PDF này, mặt bằng này mình đang làm ấy, thì đây là cái mặt bằng nó có hai loại tường đơn giản thôi, là tạm gọi là cái tường đôi, tường dày khoảng 200 và cái tường đơn là tường dày khoảng 100 nhé. Thì ở đây mình sẽ ưa thích cái kiểu khai báo là tôi không biết gì về, coi như tôi không quan tâm về các cái loại family tường sẽ sử dụng, tức là tùy theo hệ thống AI nó sẽ tự tạo cho các bạn nha. Và tôi chỉ quan tâm thứ nhất là cái wall width round này là cái gì. Cái này là cái tường nó độ dày của tường. Nếu như nó dò tự động, AI nó dò trên cái hình này nha, nó phát hiện ra cái tường của bạn nó dày bao nhiêu đó thì nó sẽ làm tròn đến đơn vị là 10 mm. Ví dụ như nó đoán cái bức tường này nó đo trên hình ảnh đó, là dày khoảng 205 mm thì nó sẽ làm tròn lên là hai bức tường nó sẽ dày là 210 mm. Hoặc là nếu như nó là 212 thì nó sẽ làm tròn lên độ dày của nó là 220 hoặc là 210. Đó là cái câu chuyện wall width round này, nó là cái gì? Đó là cái chiều dài tường nó sẽ thay đổi theo 10 nấc, theo cái nấc là 10 mm một lần. Rồi cái thứ hai đó là hai cái thông số min wall width và max wall width, tức là cái chiều dày của cái loại tường nhỏ nhất ở trong cái hồ sơ này là bao nhiêu và lớn nhất là bao nhiêu. Thì trong trường hợp này nó đang để mặc định là 20/850, nhưng mà mình mong muốn là nó chỉ là cái tường mỏng nhất của nó là 100 nhé.
và cái tường cao dày nhất của nó là 200. Thì các bạn để ý như mình bấm số 200 vào đây là mình xác nhận. Thì cái câu chuyện ở đây là hệ thống chỉ cho là max wall width là 400 chứ không được là 200. Như vậy thì ok, mình từ 100 đến 400 thôi cũng được nha. Thì đó là cái loại tường ở trong trường hợp này. Rồi bây giờ đến cái max wall family number, tức là bây giờ trong cái nếu như mà hệ thống nhận diện ra được ở trong cái mô hình của bạn có rất nhiều cái loại tường khác nhau, thì cái con số tối đa mà bạn cho phép AI nó tạo ra số loại tường là bao nhiêu. Thì ở đây nó đang là đề xuất là 15. Mình thì chỉ muốn đơn giản, ví dụ trong mô hình này mình chỉ muốn đơn giản thôi, mình chỉ muốn là 2 thôi, tại vì mình vẽ sơ đồ sơ bộ thôi. Thì các bạn có thể để số là 2, như vậy từ 100 đến 400 nó chỉ tạo ra 2, maximum là 2 loại tường thôi. Và cuối cùng đó là chúng ta sẽ bấm lên. Nhưng mà trước khi bấm lên thì mình lại có giải thích thêm cho các bạn luôn một cái nữa, đó là trong trường hợp các bạn muốn cụ thể, đây là các bạn phó mặc hoàn toàn cho cái mô hình cho AI tự đặt tên nha, tự đặt tên các loại tường. Bây giờ các bạn muốn là AI tạo ra cái loại tường theo đúng ý, theo đúng cái loại tường mà các bạn đã làm. Ví dụ như bây giờ các cái cỡ tường mà AI đề xuất ở trong này, đây là các cái cỡ tường thì nó đang nhận diện được. Các bạn thấy này, hiện nay nếu như các bạn chọn sang yes nha, và đây là các cái size, các cái chiều dày tường, thì ở trong này nó đang nhận diện được là tạm gọi là nó nhận diện được là tường 100 này, nó nhận diện được 150 này, nó nhận diện được tường 200 này đó, rồi nó nhận diện được tường 250 này, các bạn thấy là nó nhận diện được 300 này. Thì những cái loại tường mà dự định làm như thế này á, thì các bạn muốn thay bằng cái loại tường của bạn vào. Ví dụ như các bạn muốn thay bằng loại tường các bạn đã tạo sẵn là concrete này vào, đúng không? Thì các bạn sẽ thay vào, ví dụ như generic này thì các bạn sẽ thay bằng concrete hết, chẳng hạn như thế. Và cái foundation này các bạn cũng thay bằng concrete, rồi generic này các bạn cũng thay bằng concrete, chẳng hạn như vậy. Các bạn muốn khống chế cái đầu ra là cái loại tường của bạn mong muốn thì chúng ta sẽ thay đổi vào trong cái phần này, ví dụ generic partition chẳng hạn như thế. Đó là trong trường hợp đây là mình đang dùng những cái loại có sẵn nha, còn nếu các bạn đã tạo sẵn rồi thì các bạn cứ thế mà các bạn bấm vào. Thì đây là cái chế độ mà các bạn muốn quyết định luôn cả cái tên gọi, đó là mình giải thích rõ ràng nha. Cũng hơi dài dòng đúng không các bạn, nhưng mà cũng kỹ luôn một lần rồi sau đó thì các bạn sẽ không cần phải quan tâm gì nữa, các bạn chỉ cần vào các bạn sử dụng thôi nha. Còn nếu như các bạn cảm thấy là cái phần này nó dài dòng quá thì các bạn comment xuống bên dưới cho mình biết là quá dài dòng nên rút ngắn lại nha các bạn. Còn nếu như các bạn cảm thấy ổn thì các bạn cho mình một cái comment là ok nha. Với cái ví dụ này thì mình sẽ bấm lại cái câu chuyện là no nha, mình chọn lại thì chọn là no này, với 100, 400 và maximum là 2, mình sẽ bấm là lên. Lên xong thì các bạn sẽ thấy là AI đưa ra một cái bảng thông báo là chờ một chút, đang phân tích hình ảnh, và đây chúng ta đang ở cái bước là detection algorithm, đó là đang dùng cái thuật toán để có thể là phân tách cái hình này ra. Và sau khi phân tách ra thì AI sẽ tạo ra một cái bảng báo cáo này cho chúng ta. Thứ nhất đó là tổng cộng số bức tường đã tạo ra là 14 bức tường. Trong đó có 2 loại tường đã được tạo ra ở đây with millimeter, một loại là 120 và một loại 210, nó đúng y theo yêu cầu chúng ta nhé. Và count ở đây là bộ đếm ở đây là 4 bức tường dày 120 và 10 bức tường dày 210. Rồi mình bấm một close xong rồi thì mình thấy trên mô hình của mình đã có bức tường, và để cho dễ quan sát thì tôi sẽ đổi sang consistent color và mình sẽ đổi sang cái chế độ là medium. Thì các bạn có thể thấy là các cái bức tường đang được tạo ra là cái phần xám này, và cái phần 3D này chúng ta đã có một cái mô hình như thế này. Thì công việc của chúng ta là gì? Công việc của chúng ta lúc này hết sức là đơn giản. Thứ nhất là chúng ta đi xóa đi những cái đối tượng mà nó đang bị dư, ví dụ như bức tường này nó đang bị dư, đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là chúng ta sẽ dùng cái lệnh TR, lệnh trim để chúng ta bo lại những cái góc này, ví dụ như đây là những cái góc mà chúng ta bo lại nó bị dư nét như thế này đó. Và chúng ta sẽ chỉnh lại những cái bức tường nó bị lệch bằng cách là các bạn có thể là kéo ra như thế này, rồi các bạn dùng những cái lệnh như là extend để các bạn có thể là sửa lại các cái vị trí nối này. Một số bức tường thì nó bị lệch, nó không có thẳng như này thì chúng ta có thể là nắn lại như này, cũng ít thôi các bạn, vì trong trường hợp cái mặt bằng này nó
đây là một cái dạng mặt bằng mà nó rõ ràng, nó thoải mái thì chúng ta có thể là dễ dàng ta làm. Và một điểm rất hay là các bạn có thể thấy ở đây này, cái bức tường này đã được AI khi mà tạo ra, AI cũng đặt tên luôn cho chúng ta luôn. Ví dụ như chúng ta đang có là Word 120 và Word 210, AI đã đặt tên luôn cho chúng ta luôn. Đấy, như thế này, Word, và ở đây thì chúng ta sẽ có thêm là Dividing Word 120 ở cái chỗ này. Đó là cái mà AI đã làm luôn cho chúng ta ở cái chỗ này ha. Đấy, thì tất cả mọi thứ ở đây chúng ta sẽ có là ngoài việc tạo ra thì nó còn đặt tên luôn cho chúng ta nữa. Thì đó là cách mà AI để tạo ra một cái bức tường cho chúng ta. Thì tương tự như vậy thì bây giờ cũng ở trong thao tác tạo tường nha, nó còn có cái thao tác này nha các bạn, nhưng mà hiện nay trong thao tác tạo tường để cho các bạn có thể là nắm rõ tình hình thì mình cũng tạo luôn một lần thông qua các cái ví dụ này nha. Chúng ta còn tạo cửa này, chúng ta còn tạo sàn này, chúng ta còn nhận diện được cái phòng này nha. Các bạn khoan hẳn bấm next video nha. Ok, bây giờ chúng ta lại quay trở lại với cái file AutoCAD. Đây, AutoCAD thì thiệt ra thì có AutoCAD rồi thì làm rất là dễ rồi, nhưng mà mình cũng muốn minh họa cho các bạn xem. Bây giờ chúng ta sẽ chọn AutoCAD này, chúng ta dùng Add-in nhé, Add-in chúng ta dùng Detect World. Detect World thì bây giờ AI nó sẽ tạo ra một cái thông báo. Đây, trong cái lần thứ hai, thứ ba các bạn dùng trong một dự án, nó sẽ hiện ra một cái thông báo, đó là hãy chú ý vào cái cảnh báo sau. Thứ nhất là một số loại tường đã được tạo ra và được thể hiện ở trong cái level này đó, cho nên là bạn muốn tiếp tục hay không, và với điều kiện là giữ nguyên các cái loại tường đã tạo, chúng ta bấm OK thôi đó. Rồi bây giờ trong cái trường hợp này thì tất cả thông số giữ nguyên. Bây giờ mình sẽ chuyển sang cái chuyện là I know formally of wall, mình muốn quyết định cái chiều rộng của tường. Thì bây giờ đối với lại tường 100 thì là mình sẽ dùng cái generic 100mm brick. Nhưng đối với cái tường mà nếu nhận diện là 120 thì mình sẽ dùng cái loại tường mà ban nãy AI vừa tạo ra, nó là dividing wall như thế này. Với 125 thì chưa có, AI nó chưa tác động ha. Rồi đối với lại cái tường là 210 thì hiện nay trong này AI nó không có tạo ra, cho nên là mình cũng không có tác động gì vào, mình chỉ có thay đổi là 200 này sang là 200 masonry là khối xây thôi. Rồi đối với tường 250 thì mình sẽ chọn chuyển sang concrete 250. 300 mình cũng muốn đổi sang concrete là 300 chẳng hạn như thế. Rồi 600 mình cũng muốn là đổi sang concrete 600 như thế này. Và tiếp tục nha, ví dụ như cái nào generic như này mình cũng đổi sang là masonry generic như thế này thì partition. Ok, sau đó thì cuối cùng là mình bấm launch ở đây. Và hệ thống lại bắt đầu lại tính toán thêm một lượt nữa để cho chúng ta xem nó là như thế nào nha các bạn. Cái thời gian tính toán thì lâu hay là nhanh thì tùy thuộc vào cái độ phức tạp của mô hình của chúng ta. Độ phức tạp ở đây ấy, thì nó không phải là do các bạn vẽ phức tạp, mà do trên cái hình nó có nhiều chi tiết hay không thôi. Rồi sau đây là cái bảng thống kê của hệ thống. Thứ nhất đó là tổng cộng là chúng ta đã tạo ra 17 bức tường, trong đó thì có các bức tường với độ dày khác nhau như thế này. Và chúng ta sẽ bấm close. Thì đây là cái kết quả mà AI đã tạo ra. Nếu có một số sai khác, ví dụ trong trường hợp này chỗ này không có thì chúng ta sẽ bấm lệnh TR để chúng ta có thể là trim lại với nhau đó. Ví dụ chúng ta sẽ có những bức tường như thế này. Đây là hệ thống mà AI đã dò ra. Ở cái chỗ này, cái cột trang trí này thì chúng ta đang có một cái bức tường đây, và cái chỗ này cái ký hiệu AI sẽ không hiểu được đây là cái cửa sổ hay cái cửa đi, thì nó sẽ nhận diện nhầm đây là một cái bức tường băng từ đây qua đây đó. Chúng ta sẽ tạm thời chúng ta có thể chỉnh sửa lại, tức là chúng ta sẽ dùng xong thì chúng ta có phải edit lại nữa đó, và chúng ta sẽ sửa lại những vị trí như này. Thì đây là cái kết quả mà chúng ta thu được sau khi chúng ta sử dụng cái nền tảng này để chúng ta có thể làm consistent color đây. Ok các bạn, khá là nhanh ha. Tương tự như thế thì bây giờ các bạn thấy một cái hình rắc rối như thế này thì AI nó sẽ nhận diện được rất là tốt. Tuy nhiên là đối với một cái bức hình, một cái file PDF các bạn đưa vào thì mình nghĩ là các bạn nên giảm bớt những cái thông tin, những cái mũi tên ghi chú này, tại vì ở đây mình sẽ bấm luôn cho các bạn xem nhé. Ví dụ như ở đây chúng ta sẽ detect wall. Thì đối với cái hình này, đối với cái hình này mình sẽ bấm nhanh, mình dùng chế độ no nha, và x thôi, khoảng đâu đó khoảng tầm 3 cái kiểu như này, và cái nhỏ nhất thì mình cũng mong muốn là 100. Rồi mình bấm lên nhé.
Thì các bạn có thể thấy là đối với một cái hình mà có nhiều cái đường nét rắc rối như thế này thì AI sẽ nhận diện nhiều bức tường nó bị nhầm hơn nữa. Cho nên là khi các bạn đưa vào thì mình nghĩ là các bạn muốn có hiệu quả cao thì cái file PDF hay cái mặt bằng các bạn đưa vào á, nó chỉ nên là có những cái thông tin cơ bản cần thiết thôi, không nên quá chi ly về cái phần ghi chú. Tất nhiên là trong trường hợp các bạn khống chế được dữ liệu đầu vào, còn trong trường hợp các bạn đây là một cái dữ liệu các bạn lấy từ nguồn khách hàng từ internet xuống thì các bạn không khống chế được cái chuyện mà đầu vào nó có cái gì thì chúng ta có bao nhiêu chúng ta dùng bấy nhiêu thôi, và chúng ta sẽ đi chỉnh sửa lại thôi nhé. Để các bạn thấy là thứ nhất là cái hình này ấy, chúng ta đưa vào ấy, thì cái độ nét của cái chi tiết nó không có cao. Cái thứ hai là nó quá nhiều cái chi tiết mà ghi chú, thành ra là các bạn thấy AI nếu như về mặt sơ lược thì AI sẽ nhận diện khá là nhiều thứ và các bạn cần phải dọn dẹp đi khá là nhiều. Đây mình xem 3D cho các bạn xem nha. Để ra được một kết quả thì các bạn cũng phải dọn dẹp khá là nhiều ở trong cái trường hợp này. Mình làm để mình phân tích cho các bạn xem là trường hợp nào sẽ cho kết quả tối ưu, giúp cho các bạn có rút ngắn thời gian. Tức là thay vì các bạn mò mẫm thì các bạn chỉ cần cố gắng xem những cái đoạn dài dòng này của mình ha. Ok, nếu như mà cảm thấy dài dòng quá, cảm thấy bực mình quá thì nhớ comment ở bên dưới là lần sau làm ngắn lại nha chủ kênh, chẳng hạn như thế nha các bạn. Nếu như bạn nào mà chưa subscribe, like và share thì các bạn nhớ subscribe kênh, và xem xong thì các bạn nhớ share đến với cộng đồng nha các bạn. Nhớ bấm like luôn nữa nha, đúng không? Bây giờ chúng ta đi qua bước kế tiếp, đó là cái công cụ kế tiếp, đó là Detect Opening. Detect Opening thì cái này đó là chúng ta sẽ bỏ cửa đi vào cửa sổ vào theo bản vẽ. Ví dụ mình lại chọn tiếp tục cái mặt bằng này, thao tác thì bây giờ nó đơn giản rồi. Các bạn vào Add In nhé, các bạn Detect Opening thì nó có một cái bảng thông số như này. Thì đối với bảng thông số này thì nó sẽ detect được cái cửa sổ và cửa đi. Đối với cửa sổ thì các bạn chọn cái loại cửa sổ. Rất tiếc đó là hiện nay chỉ nhận diện được một kích cỡ cửa sổ thôi, cho nên là sau đó thì các bạn vẫn phải đi chỉnh lại. Đối với những cửa sổ mà có kích thước đặc thù, vị trí đặc thù phải chỉnh lại. Ở đây mình sẽ chọn cái casement double, là cái cửa sổ hai cánh mở, và mình sẽ chỉnh là cái chiều cao của cửa sổ thì mình sẽ mong muốn là đâu đó khoảng tầm 1m500, và cái siêu hay của nó là khoảng tới cái bệ cửa sổ 900. Đối với cửa đi thì cho phép nhận diện hai cái cửa đi mà cánh đơn thì chúng ta sẽ chọn là family là cánh đơn. Ví dụ như mình muốn là cửa đi cánh đơn thì mình sẽ chọn là single flush, và cái cửa đi cánh đôi tức là hai cánh ấy, thì mình sẽ chọn là ở đây thì mình sẽ chọn là double flush là hai cánh nha. Và chiều cao cửa đi thì mình mong muốn là chiều cao của nó là 2400, thì đây là cái thông số mà chúng ta chỉnh, thì nó đơn giản hơn cái phần tường nhiều. Cái này thì nó, nhưng mà nó có cái là đó, như mình đã nói thì nó chỉ có khoảng hai kích thước cửa thôi, và chúng ta sẽ bấm lên nha. Và tiếp tục là hệ thống sẽ lại đi phân tích cái bức hình của chúng ta, phân tích xem ký hiệu cửa của chúng ta sẽ như thế nào. Và tất nhiên bản vẽ của bạn nó càng đúng quy cách theo bản vẽ kỹ thuật. Ví dụ như là cửa đi thì thể hiện đúng cửa đi, và cửa sổ thể hiện đúng cửa sổ, đúng ký hiệu của cửa sổ và nhìn rõ cái cửa sổ. Rồi bậc thang thì có mũi tên chẳng hạn như thế, thì AI nó sẽ nhận diện được hình ảnh tốt hơn so với trường hợp mà các bạn làm những cái hình sơ phát thôi thì AI nó sẽ nhận diện kém hơn, thì nó tại vì nó đọc bản vẽ kém hơn mà. Và cái sau tiến trình làm việc thì báo cáo chúng ta là đã có 9 bộ cửa sổ và 4 bộ cửa đi được tạo ra. Chúng ta bấm close và các bạn có thể thấy là đây là những cái cửa đi và những cái cửa sổ đã được tạo ra ở trên mô hình. Ở đây là cái phần cửa đi và cửa sổ. Tất nhiên là sẽ có những cái cửa nó bị dư, ví dụ như trong trường hợp này cái cửa nó bị dư này, ở đây mình sẽ cho cái VR này thấp xuống một tí. Ok, vị trí cửa các bạn thấy là vị trí cửa nhận diện khá là tốt. Ví dụ như chỗ này mình biết cái bản vẽ này nó không có cái cửa sổ ở đây thì mình sẽ để ở đây chẳng hạn như thế ha. Thì đây là cái phần mà AI đã nhận diện được và đưa vào được đúng các cái vị trí mình mong muốn. Đối với bản vẽ này thì vẽ khá là rõ ràng và chúng ta sẽ được cái kết quả như này. Và một cái rất hay mình nhắc lại lần nữa đó là những cái kiểu cửa này AI đã tạo ra và thậm chí đổi luôn cái tên. Cái việc này là nếu như chúng ta vẽ thì
mình vẽ thì mình vẫn đặt tên đầy đủ, nhưng mà nhiều khi các bạn vẽ các bạn hay lười á, đó là cái thông số, cái tên nó không thể hiện được thông số. Ví dụ đây cái cửa này nó để AI sửa luôn cái tên này, ví dụ như cái cửa này là 2060 nhưng 1500, các bạn thấy thông số ở đây nha. Đó, đây là một cái điều mà mình đánh giá rất là cao con AI này. Ví dụ cái cửa này là 1370 nhân với là 2400 này các bạn đó, các bạn nhìn cái tên này rất là nghiêm túc nhé. Rồi ok, tương tự cho các cái ví dụ khác rồi chúng ta lại tiếp tục đến với lại mình chọn cái này tiếp và mình sẽ chọn add in tiếp, và bây giờ mình sẽ vẽ cái sàn. Thì chúng ta đi text slab, thì thông số của cái sàn nhà thì nó đơn giản thôi, các bạn chọn loại sàn. Ví dụ các bạn muốn chọn loại sàn nào thì các bạn sẽ chọn đó và các bạn bấm lên thôi. Thì AI cũng sẽ tạo ra một cái mặt sàn cho các bạn. Tất nhiên là chúng ta sau đó thì chúng ta vẫn có thể edit được cái mặt sàn cho nó phù hợp. Ví dụ đây là cái sàn nhà mà AI đã tạo ra, và chúng ta sẽ có được một cái sàn như thế này rất là nhanh. Và cuối cùng ở trong cái bộ AI này, đó là cái câu chuyện là detect room. Detect room tức là nó sẽ nhận diện được các cái vị trí của tường để nó tạo ra cái room cho các bạn luôn. Các bạn không cần phải đi đặt từng cái room riêng nữa. Ví dụ mình bấm detect room nhé, các bạn có thể thấy là đây cái room này nó nằm ở đây một cái, mình nằm ở đây một cái, tức là cái phòng này bây giờ các bạn có thể tách ra. Hoặc là những cái nhà này đây, các bạn thấy cũng tự động nó bỏ cái room vào đây nhé. Đây tức là các bạn chỉ cần không cần phải đi thả từng cái RM vào trong cái khu vực này nữa, mà AI nó sẽ bỏ luôn cho các bạn dựa trên cái chu vi của bức tường. Đó là các cái công cụ của AI này. Các bạn cảm thấy cái AI này thú vị không? Cá nhân mình thì mình thấy cái AI này quá tuyệt vời, đặc biệt là nếu như mà công việc của bạn phải làm rất là nhiều, các bạn vẽ mô hình từ các cái file PDF, file hình, hiện trạng, rồi các bạn phải làm hiện trạng khá là nhiều, thì đây là một cái AI rất là thú vị. Mà mình thấy là cái sự phát triển của AI càng ngày nó càng mạnh đấy. Nó đã ra được từ hình ảnh, có thể ra được cái mô hình BIM như thế này thì quá là ghê gớm, và hoạt động tương đối chính xác nha các bạn. Rồi thì đó là những cái giải thích chi tiết của mình về cái cách sử dụng AI và các cái thông số để các bạn có thể, và những cái phân tích để các bạn rút ngắn thời gian và các bạn có thể sử dụng con AI này một cách hiệu quả nhất cho cái công việc của các bạn và đỡ mất thời gian mò mẫm nữa. Bây giờ chúng ta sẽ đến cái phần thứ hai, là cái phần cách cài AI này như thế nào. Thứ nhất thì AI này cài rất là dễ, nó không có gì quá khó. Tên của nó là WiseBeam. Của WiseBeam nó sẽ như thế này, đây là WiseBeam ha. WiseBeam AI for Autodesk Revit. Các bạn chỉ cần đánh vào chữ wisebeam.app là được, hoặc là các bạn search trên Google là ra. Thì đối với lại WiseBeam như thế này thì các bạn chỉ cần là bấm vào cái download là nó sẽ download về cho các bạn, đưa vào cái trang gọi là apps.autodesk.com. Và trong cái trang này thì các bạn chỉ cần sign in bằng cái tài khoản của Autodesk của cá nhân các bạn. Đây là cái trang Autodesk App Store nhé. Ví dụ như đây mình đã sign in vào với tài khoản của mình ở đây, thì các bạn sẽ có được một cái trang như thế này. Và ở đây thì nó có cái mức chi phí sử dụng, nếu như các bạn sử dụng chính thức thì nó là 29 đồng một tháng. Còn mình đang dùng cái chế độ là trial 30 ngày, tức là chúng ta được sử dụng 30 ngày cho mỗi một tài khoản như thế này. Thì các bạn có thể là kích hoạt free trial trong 30 ngày ở đây. Các bạn kích hoạt xong thì nó sẽ gửi cho các bạn một cái link để các bạn có thể là download về để cài. Và AI này nó tương thích với lại các cái phiên bản từ 2021 đến 2026. Và khi mà các bạn download về rồi thì nó sẽ có một cái file là WiseBeam AI for Revit, file MSI. Các bạn tắt hết Revit AutoCAD đang mở đi và các bạn chỉ cần kích đôi vào cái file này, các bạn bấm cài thì rất là nhanh. Và file này nó đâu đó khoảng chỉ tầm 3,72 MB thôi. Và sau khi các bạn cài xong, các bạn khởi động Revit lên thì các bạn đã có sẵn cái add. Các bạn vào trong cái tab add-in này thì các bạn sẽ có cái bộ công cụ WiseBeam ở đây. Và cái công cụ này thì nó hoạt động được ở trong cái view mặt bằng. Đó, bộ công cụ của nó sẽ gồm có 4 cái nút như mình đã minh họa cho các bạn. Thì thủ tục cài và
kích hoạt nó, thì chỉ đơn giản như vậy thôi. Và nếu như các bạn cảm thấy thích, các bạn cảm thấy có nhu cầu sử dụng nhiều, thì các bạn cứ tiếp tục là đăng ký trực tiếp cái gói tháng hoặc gói năm ở trên này nha. Mình nghĩ đây là một cái AI rất là tuyệt vời ha. Và các bạn muốn biết nhiều hơn nữa thì các bạn có thể là xem những cái hướng dẫn ở trên cái chính thức của cái app này. Và các cái thông tin đấy thì mình cũng đã truyền đạt rõ ràng ở trong cái clip lần này với các bạn rồi. Ok, cái clip chia sẻ của mình xin phép dừng lại ở đây. Chúc các bạn có những cái trải nghiệm thú vị với con AI này, và bám sát theo cái nội dung của trên kênh mình để có thể bám sát được những cái phát triển của AI cũng như của Revit cũng như của các cái phần mềm khác trong cái thời gian tới nha. Rồi nhớ like, share, subscribe kênh, và quan trọng nhất là nhớ comment vào trong các cái nội dung mà các bạn đã xem ở trên kênh mình nha, để tăng thêm sự tương tác và lan tỏa đến với cộng đồng. Xin chào và hẹn gặp lại.